Chào mừng các bạn đến với Thích làm freelancer. Video này mình sẽ nói rõ hơn về Please. Đây chắc hẳn là một từ gây hoang mang cho rất nhiều bạn khi mới bắt đầu làm sách Amazon đúng không? Thời gian đầu thì mình cũng như vậy đó, nên là mình quyết định làm video này để giúp các bạn hiểu rõ hơn về Please. Nếu các bạn thấy thông tin hữu ích, bạn giúp mình chia sẻ video này đến cho những bạn cùng bán sách Amazon giống như chúng ta nha. Trong lĩnh vực in ấn, Please là phần giấy mở rộng vượt ra ngoài mép của tờ giấy. Một tờ giấy có 4 mép giấy. Khi giấy có pleat, 4 mép giấy này sẽ được mở rộng ra. Khi in xong thì các nhà in sẽ cắt bỏ cái phần giấy pleat đi. Độ rộng của pleat sẽ tùy thuộc vào mỗi quốc gia. Chẳng hạn như pleat tiêu chuẩn của Mỹ là 0.125 inch. Ví dụ mình có tờ giấy với kích thước là 6 x 9 inch. Lúc này giấy 6 x 9 inch có cộng pleat Mỹ sẽ được tính như sau. Chiều ngang của giấy là 6 inch, thêm 2 pleat hai bên nữa tổng cộng là 6.25 inch. Tương tự, chiều dài của giấy là 9 inch, thêm 2 pleat vào sẽ tổng chiều dài là 9.25 inch. Như vậy, nếu bạn dùng giấy no pleat, bạn chỉ cần nhập 6 x 9 inch thôi. Còn nếu bạn dùng giấy có pleat, bạn sẽ nhập là 6.25 x 9.25 inch. Kích thước này áp dụng khi bạn in ấn trên những tờ giấy đơn lẻ. Vậy khi in sách, kích thước giấy có pleat này có đúng không? Bạn hãy dừng lại video và thử trả lời xem sao nhé. Vì một trong 4 mép giấy khi được đóng lại sẽ tạo thành gáy sách, nên lúc này chỉ cần 3 pleat mà thôi. Vậy kích thước giấy có pleat khi bạn đăng lên trên Amazon sẽ như trên màn hình nha. Ví dụ bạn định làm sách có kích thước 6 x 9 inch. Kích thước giấy có pleat lúc này sẽ là 6.125 x 9.25 inch. Do đó, nếu bạn bán sách và dùng giấy no pleat, bạn chỉ cần nhập 6 x 9 inch thôi. Còn nếu bạn dùng giấy có pleat, sách sẽ có kích thước là 6.125 x 9.25 inch. Nếu bạn vẫn còn thấy rối thì chụp màn hình lại chỗ này nha. Mình đã tổng hợp lại các kích thước phổ biến cho sách Amazon, cho giấy không pleat và có pleat luôn rồi nhé. Câu hỏi lớn tiếp theo là, vậy thì khi nào chúng ta sẽ dùng giấy pleat? Bạn hoàn toàn có thể dùng giấy có pleat khi thiết kế bất kỳ loại sách nào trên Amazon, nhất là khi sách của bạn có họa tiết, hình ảnh hoặc chữ nằm ở sát mép giấy như thế này. Bạn nên dùng giấy pleat để khi in ra các thông tin, hình ảnh sẽ không bị ảnh hưởng. Chẳng hạn như sách của bạn có một bức ảnh lớn toàn trang giấy như thế này. Khi in giấy no pleat sẽ làm phần mép giấy có đường màu trắng trông không thẩm mỹ nhé. Có 3 cách để bạn xem thiết kế trên Canva đang ở size nào. Cách đầu tiên là bạn vào phần Download, chọn loại file PNG thì kích thước của thiết kế sẽ hiện ra ở đây. Cách thứ hai, bạn thoát ra trang chủ của Canva, ngay dưới thiết kế của bạn sẽ hiển thị kích thước nha. Còn cách thứ ba là sử dụng tính năng Pro, bạn vào phần Resize, thông tin về kích thước của thiết kế sẽ nằm ở đây nhé. Giả sử thiết kế của bạn hiện tại đang là giấy no pleat và bạn muốn chuyển sang giấy có pleat, thì bạn chỉ cần vào phần Resize và chỉnh lại thông số ở đây thôi. Sau đó chọn Copy and Resize là được nha. Cách chuyển từ giấy có pleat sang giấy không pleat cũng tương tự nhé. Tổng kết lại, bạn dùng giấy no pleat hay giấy có pleat cho loại sách nào cũng được. Kích thước của giấy có pleat thì lớn hơn một xíu so với giấy no pleat vì bạn cần phải cộng thêm kích thước cho phần pleat vào. Khi file có hình ảnh, họa tiết sát mép giấy thì bạn bắt buộc phải dùng giấy có pleat nha. Vì vậy, giấy có pleat sẽ ít bị lỗi khi đăng sách hơn, còn với giấy no pleat bạn cần cẩn thận hơn một xíu nhé. Nhưng mà các bạn cũng đừng lo lắng quá, khi các bạn thực hành thiết kế nhiều sách thì sẽ quen thôi à. Bạn nên nhớ là khi thiết kế file ở trên loại giấy nào, pleat hay no pleat, thì khi đăng bán trên Amazon bạn cũng chọn loại đó nha. Nhớ like và đăng ký kênh nếu bạn thấy video này hữu ích nhé. Hẹn gặp lại bạn trong các video sau. Bye bye!